Chào bạn, tôi biết là bạn đang suy nghĩ gì, nhưng hãy cứ bình tĩnh, nghe tôi kể câu chuyện này đã nhé. Có một cô bé học lớp 9 là học trò cũ của tôi, năm nào cũng là học sinh giỏi. Thế mà chỉ còn khoảng hơn chục ngày là phải nộp đăng ký nguyện vọng vào lớp 10 á. Nó còn đắn đo, không biết chọn trường nào làm nguyện vọng 1. Trong khi là ngay từ năm ngoái á, nó đã hồ hởi kể cho tôi biết bao điều về trường Chu Văn An rồi. Chiều hôm ấy, nhân tôi gọi điện nói chuyện với mẹ con nhóc thì mới được biết hóa ra là nó sợ trượt, nên là nó đã phải tìm mấy cái trường có điểm chuẩn thấp hơn hẳn định thay thế. Nhưng chẳng biết vì lý do gì mà nó vẫn chưa dám quyết định chính thức. Cả hai mẹ con nhóc đều là học trò cũ của tôi, nên là tôi yêu cầu xem thật kỹ lại video chọn trường cấp 2 của bác và làm tương tự. Lưu ý thêm là con đã có dự định đi du học khi lên đại học, cho nên ngôi trường mà con chọn á phải là ngôi trường có nhiều điều kiện thuận lợi nhất. Sau khi phân tích lại, nếu con cần ý kiến của bác thì bác sẽ xem cho. Tôi nhắc thêm mẹ cô bé là việc phân tích lại các trường là rất quan trọng, nhưng quan trọng hơn cả vào lúc này lại là việc mẹ cần khích lệ con. Hãy nhắc để nó nhớ là nó là một cái đứa rất có khả năng, lại cầu tiến, đã từng tiếp thu những cái lời phê phán có thể nói là rất khó nghe của bác rồi. Nó đã dám thay đổi cả những cái thói quen rất khó bỏ của nó. Với tính cách của con bé, nó quyết tâm là nó sẽ làm được. Hãy nhắn với nó rằng là bác tin ở nó, nhất định nó sẽ làm được nếu nó thực sự muốn. Bẵng một thời gian không thấy thông tin gì cả, rồi mẹ con nhóc nhắn tin cho tôi. Nhờ ý kiến của bác, mẹ con em đã nghiêm túc xem xét lại. Cuối cùng mẹ con em cũng đã chọn xong trường rồi bác ạ. Có hơi quá sức, nhưng mà con đang rất là quyết tâm cao, cho nên là em cũng ủng hộ nó. Và rồi mấy tháng sau thì nó tự hào, phấn khởi được trở thành tân học sinh của ngôi trường mà nó mơ ước đó. Thế đó bạn, con nhóc cũng như bao đứa trẻ cùng trang lứa khác, trong đó có con của bạn. Chúng thật sự rất thông minh. Nó có đủ mọi cái khả năng để mà nó học giỏi, để nó đạt điểm cao. Nhưng điều mà nó thiếu nhất trong những lúc như thế này là niềm tin. Niềm tin mãnh liệt vào chính bản thân chúng. Mà niềm tin ấy á, để chúng nhanh chóng có được thì chỉ có cách là bố mẹ hoặc là những người thân, những người mà chúng tin yêu ấy, truyền trực tiếp cho chúng. Bạn có biết tại sao không? Khoa học đã chứng minh và thực tiễn thì cũng đã cho thấy niềm tin là một cái nguồn năng lượng cực kỳ to lớn và kỳ diệu. Nó kích hoạt tất cả mọi cái năng lượng tích cực tiềm ẩn trong mỗi con người, khiến cho họ trở nên là cảm thấy là tràn đầy sức sống, khiến cho họ trở nên mạnh mẽ, thôi thúc họ hành động để mà biến những điều mà họ mong muốn, biến những điều mà họ ước mơ thành hiện thực. Thực tế là sợ trượt vào 10 và tính cái bài lùi
như con bé mà tôi vừa kể với bạn không phải là ít. Nhưng mà lùi rồi, nhiều con vẫn cứ trượt đó thôi. Còn đỗ thì chúng lại sinh ra chán nản. Thế nên là lùi chắc chắn không phải là cái cách mà bạn muốn cho con bạn, đúng không? Đơn giản nhất và nhanh chóng nhất để đánh bại nỗi sợ chỉ có một cách là truyền niềm tin cho con thôi bạn. Chắc chắn chính bạn cũng đã tìm cách sử dụng nó cho con của bạn rồi. Chẳng hạn như là hồi mà con bạn còn bé, nó chạy té ngã rồi nó cứ nằm đấy khóc toáng lên. Bạn thì vội vàng chạy đến, suýt xoa, xong rồi là đỡ ngay nó dậy. Nhưng mà sau đấy bạn thấy là cái cách đấy cũng không có ổn. Rồi bạn tìm tòi, học hỏi thì biết được là cần phải quan sát. Nếu mà không có gì nghiêm trọng thì cứ lờ nó đi thôi. Đến lúc mà nó nguôi hơn một chút rồi, nó chỉ còn sụt xịt tí thôi, thì bạn lại gần, chìa tay ra, nói với con: chúng ta cùng đứng lên nào con. Hoặc là khi mà con bạn ấy, nó tự đứng dậy được á, thì bạn vỗ tay, khen ngợi nó. Sau đó con bạn khá hẳn lên. Nó có ngã đau thì nó cũng cố chùi nước mắt, tự lông cô bo dậy. Nghe đến đây, có thể bạn đang đắn đo liệu mình thực sự có khả năng để mà truyền niềm tin cho con mình không. Chúng ta hãy cứ tạm xếp cái lo đó lại đã. Và bạn hãy làm thử cái cách này nhé. Cái cách của tôi là dùng lời nói giàu hình ảnh, sinh động, minh họa thật cụ thể vào, để tác động mạnh đến cảm xúc, đến tâm lý của con bạn. Đơn giản là bạn làm 2 điều sau đây. Thứ nhất là thường xuyên nói với con về ước mơ của nó, để gợi lại cho nó tại sao mà nó phải cố gắng suốt bao nhiêu năm trời. Và khích lệ nó, nói lên bằng lời bạn nhé, ước mơ của nó, những cái suy nghĩ, những cái cảm xúc của nó khi mà nó nghĩ đến, khi mà nó nói đến ước mơ của nó. Thứ hai, thường xuyên nói với con về niềm tin, về sự tin tưởng, không chỉ là của bạn đối với con bạn, mà còn niềm tin của bạn đối với chính bản thân mình. Và gợi lại cho nó những cái điều mà bạn và con bạn đã từng thành công nhờ vào những cái niềm tin đó. Truyền niềm tin cho con không phải là điều mới mẻ. Một khi bạn truyền được niềm tin cho con của bạn, bạn sẽ nhận ngay ra cái kết quả của nó. Nét mặt con bạn đó, nó tươi tỉnh hẳn lên, nụ cười nó rạng rỡ lên, ánh mắt nó sáng lên, và nó bắt tay ngay vào cái việc mà nó đang muốn hướng tới. Truyền niềm tin cho con, nó có những cái điều khó còn ẩn mà có thể là bạn chưa từng gặp. Khi mà bạn thấy chưa có kết quả, hoặc là bạn thấy nó rất là chậm ấy, thì bạn nên kiên trì một chút. Có những đứa trẻ thì chỉ cần vài câu nói thôi là đã xây dựng được cho nó niềm tin rồi. Những đứa trẻ khác thì lại cần thời gian dài hơn, có thể vài ngày hoặc lâu hơn nữa. Chúng ta phải tin tưởng con mình rất tuyệt vời. Chỉ cần cho chúng thời gian để mà chúng thấu hiểu những cái điều mà bạn nói, nó sẽ thay đổi. Và nó sẽ đạt được những cái điều
mà bạn mong muốn. Chúc bạn và con bạn thành công. Bye bye bạn.